It's been a fortnight, but you haven't received any new notifications about my IELTS Speaking Part 2 samples. So sorry, I was just too lazy, no excuses. But don't worry, I'm back with a new episode, so intro! Hello, chào mừng các bạn đã đến với channel của mình. Và đây là chuỗi video phục vụ bài giảng lớp IELTS Speaking Part 2 của mình. Chủ đề ngày hôm nay của chúng ta là Describe a job you would like to do in the future. Phần sample speaking của mình sẽ không trả lời theo 4 câu hỏi gợi ý trong cue cards của topic, vì mục đích chính của nó là dùng để áp dụng những từ mới về chủ đề này. Vậy nên, let's get started with vocabulary highlights. Number 1. Desperately. Desperately là một trạng từ dùng để thăng cấp. Ý mình là nhấn mạnh cho động từ ấy, thay vì dùng những từ quen thuộc như là very, very, very. Desperately có nghĩa là very much, cực kỳ á. Ví dụ, she has failed the driving test twice. She desperately wants to pass it on her third try. Cô ấy đã trượt kỳ thi lái xe 2 lần rồi. Cô ấy mong muốn cháy bỏng là sẽ đỗ vào lần thử sức thứ 3. Number 2. Resilience. Resilience có nghĩa là sự kiên cường, sự dẻo dai, sự bền bỉ. Ví dụ như là her resilience in fighting back enables her to win the competition. Sự kiên cường của cô ấy khi đánh lại đối thủ đã giúp cô ấy thắng cuộc thi. Number 3. Challenging. Challenging là khó khăn theo một cái cách thú vị mà thử cái khả năng của bạn. Thì ngắn gọn là đầy thách thức. Ví dụ, his girlfriend gave him a challenging look when he happened to call her by the wrong name. Bạn gái anh ấy tặng cho anh ấy một cái nhìn đầy thách thức khi anh ấy vô tình gọi sai tên cô ấy. Number 4. Partake. Partake mình thấy nó rất hay. Nó là viết ngược lại của từ take part, nhưng nó cũng cùng nghĩa là tham gia luôn. Lấy ví dụ nhé. When visiting a coastal city in Vietnam, you can partake in a variety of aquatic sports. Khi tham quan một thành phố biển Việt Nam, bạn có thể tham gia rất nhiều môn thể thao dưới nước. Number 5. Embark on. Embark on có nghĩa là để bắt đầu làm một thứ gì đó mới hoặc là đầy thử thách. Ví dụ, 2 days prior to the final test is the best time for me to embark on studying. 2 ngày trước kỳ thi là thời điểm tốt nhất để tôi bắt đầu nghiệp học của mình. Number 6. Cultivate. Có thể các bạn hay gặp từ này với nghĩa là trồng trọt cày cấy ở trong nông nghiệp ấy, nhưng mà ngoài nghĩa đó ra thì nó cũng được sử dụng rất phổ biến với ý nghĩa là trau dồi hoặc là tu dưỡng. Ví dụ như là I use a blend of visual, auditory and kinesthetic learning methods to cultivate my English knowledge. Tôi sử dụng kết hợp cả phương pháp học hình ảnh, âm thanh và hoạt động để trau dồi kiến thức tiếng Anh của mình. Embedded. Ở từ này có nghĩa là ghim sâu, thường là ghim sâu vào trong trí nhớ. Nó có một mẫu câu rất là quen thuộc mình rất hay gặp, đó là it was embedded in my mind, hay còn gọi là nó được khắc sâu vào trong tâm trí tôi. Ok, bây giờ mình sẽ cùng lắp ghép những từ này vào trong phần sample speaking nha. Round 1. When I was a little kid, I desperately wanted to become a doctor. This dream was inspired by my mother, who was always a superior doctor in my eyes. As you might know, a very famous quote from Thomas Edison, the inventor of the light bulb, is genius is 1% inspiration and 99% perspiration. I think I had already had that 1% from my mother, and I needed 99% more from non-stop efforts in study. Since then, I have focused more on biology and chemistry at school. When I grew up, however, I realized that becoming a doctor requires more than just theoretical knowledge at school. I am in need of resilience, interpersonal skills, organization, and even more to work well in a hospital. I am confident in my communication and self-organization, but it is so challenging for me to be under high tension for a long time. It was embedded in my mind that I partook in several summer projects for teenagers, which gave me opportunities to work in a lab in several weeks as a preparer for a professor. I was quite into the project at first, but the longer the project was, the more work-related stress was, and the more fatigued I became. My physical and mental health was not in good condition for endurance.
But that was not the reason for me to give up my dream. It's time I embarked on doing exercise. By both cultivating my knowledge and taking up some sports, I believe that I'm reaching closer to my dream of becoming a doctor. Round 2. Khi tôi còn là một đứa trẻ con thì tôi có một mong muốn cháy bỏng là được trở thành một bác sĩ. Giấc mơ này được truyền cảm hứng từ mẹ của tôi, người luôn luôn là một siêu bác sĩ ở trong mắt của tôi. Như bạn có thể biết, có một câu quote rất nổi tiếng từ Thomas Edison, nhà phát minh của bóng đèn, đó là thiên tài được tạo ra bởi 1% cảm hứng và 99% của nỗ lực và cố gắng. Tôi nghĩ là tôi đã có cái 1% đó từ mẹ của tôi rồi, và tôi cần thêm 99% nữa từ những nỗ lực cố gắng không ngừng nghỉ trong việc học tập. Từ đó thì tôi đã tập trung hơn rất nhiều về học sinh học, học hóa học ở trường. Khi mà tôi lớn lên thì tôi lại nhận ra rằng việc trở thành một bác sĩ cần nhiều hơn là chỉ những kiến thức lý thuyết ở trên trường. Tôi cần có sự bền bỉ, các kỹ năng giao tiếp, kỹ năng tổ chức và thậm chí là nhiều hơn nữa để có thể làm việc ở một bệnh viện. Tôi thì khá là tự tin vào kỹ năng giao tiếp và kỹ năng tự tổ chức của mình, nhưng mà thực sự là một thử thách đối với tôi để có thể làm việc ở trong một khoảng thời gian dài dưới áp lực rất là lớn. Nó vẫn còn ghim ở trong đầu tôi là tôi đã từng tham gia một vài những dự án mùa hè dành cho thanh thiếu niên, cái mà cho tôi rất nhiều cơ hội để có thể làm việc ở trong một phòng thí nghiệm trong một vài tuần như là một người hỗ trợ cho một giáo sư. Tôi thực sự thích thú những dự án đấy lúc mới bắt đầu, nhưng mà dự án càng kéo dài thì càng có nhiều những áp lực về công việc và tôi càng trở nên mệt mỏi hơn. Sức khỏe thể chất và tinh thần của tôi thì không ở trong một điều kiện đủ để có thể chịu đựng cái sự bền bỉ đấy. Nhưng đó không phải là lý do để cho tôi từ bỏ giấc mơ của mình. Đây là lúc để tôi bắt đầu tập thể dục thể thao nhiều hơn, bằng cả việc trau dồi kiến thức của mình lẫn việc tham gia thể dục thể thao. Tôi tin rằng tôi đang tiến dần hơn đến giấc mơ trở thành một bác sĩ. Round 3. When I was a little kid, I desperately wanted to become a doctor. The dream was inspired by my mother, who was always a superior doctor in my eyes. As you might know, there is a very famous quote from Thomas Edison, the father of the light bulb. Actually, he's not the father, but genius is 1% inspiration and 99% perspiration. I think that I have already had that 1% from my mother, and I needed 99% more from non-stop efforts in study. Since then, I've been focusing more on biology and chemistry. However, when I grew up, I realized that becoming a doctor requires more than just theoretical knowledge at school. I am in need of resilience, self-organization, and interpersonal skills, and even more to work well in a hospital. I'm quite confident in my self-organization and communication skills. However, it's so challenging for me to work under high tension for a long period of time. It was embedded in my mind that I partook in several projects at my school for teenagers, which gave me a lot of chances to work under the support of a professor in a laboratory. I was quite into the project at first, but the longer the project was, the more fatigued I became. I thought that my mental health and physical health was not good enough for me to be under endurance. But it was not the reason for me to give up my dream. It's time I embarked on doing more exercise by both cultivating my knowledge and taking up some of the sports. I do believe that I'm reaching closer to the dream of becoming a doctor. Ok, vậy là mình đã hoàn thành thêm một topic nữa rồi. Mong là topic ngày hôm nay sẽ cung cấp cho các bạn thêm một số từ vựng bổ ích. Và hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau nhé. Bye!